là hân hạnh làm việc được với tổ chức Span đến từ New Jersey. Thì tổ chức này cũng giống như cái tổ chức Federation mà đã làm việc với chúng ta rồi đó. Thì cái series của chúng ta sẽ có 10 buổi khác nhau. Cái đề tài có thể là di chuyển từ tuổi mầm non cho tới tuổi người lớn. Thì mình sẽ run cái nhóm này 2 buổi một tháng, vào tối thứ hai và tối thứ tư của mỗi tháng ha. Thì tất cả các đề tài đều có ở trên mạng thì hoặc là email, thì các anh chị ráng cố gắng đăng ký tham gia. Cô Diana cũng là một phụ huynh và cũng là luật sư, đã từng đến với nhóm của chúng ta vào năm ngoái rồi. Thì cổ trở lại làm việc với đồng nghiệp của cổ để hướng dẫn cho chúng ta và có thêm một cái chuỗi tất cả những cái tài liệu rất là quý giá cho chúng ta. Thì I would like to express our gratitude for Span, New Jersey, as well as for you both, Diana and Janine, individually for making this happen. It's a precious series of trainings, and we look forward to continuing working with you both moving forward or in the futures as well after all of this series. So I also would like to introduce Janine to do a quick intro about who you are and how you come to us tonight. So thank you. Thank you. My name is Janine Brinkley, and I am the Director of Family and Professional Development for SPAN. I am here tonight to experience the consecutive translation. I have never been involved in something like this, and I'm going to be supporting the other presenters throughout. Xin chào mọi người. Tôi là cô Jenny, bên này là tôi là giám đốc của trung tâm phát triển hỗ trợ của phụ huynh ở gọi là SPAN. Thank you. I'm going to turn it over to Diana. Good evening, everyone. I am Diana Autain. I'm the Executive Director of SPAN. And I did a presentation for members of this group a while ago around the reopening of schools. And I'm very privileged to be with you tonight. Xin chào các phụ huynh, tôi là Diana Autain. Tôi là tổng giám đốc của chương trình SPAN. Thì tôi nhớ trước đây tôi đã đến tham gia nhóm độ khoảng đầu năm học. Thì tôi rất là được hân hạnh trở lại làm việc với nhóm hôm nay. And I apologize in advance that I do not speak your lovely language. So I want to thank the people who will be interpreting my presentation and also your questions. Trước hết tôi thành thật xin lỗi là tôi không có thể nói tiếng Việt với các anh chị. Đồng thời cảm ơn là những người đã chuẩn bị tài liệu cũng như là thông dịch cho buổi họp này. This is the first of a 10-part series. We will be doing 2 workshops a month every other week from now through June. All of the workshops will cover information that's useful to parents of children of all ages. Thì buổi họp hôm nay là một buổi họp đầu tiên của 10 buổi họp mà trong vòng vài tháng tới. Thì các buổi họp sẽ được diễn ra là 2 tuần một lần, có nghĩa là 1 tháng 2 lần. Thì các tài liệu thông tin của các buổi họp nói về các trẻ em ở mọi lứa tuổi, từ tuổi nhỏ cho tới khi các em tuổi lớn phát triển gần tuổi vị thành niên. And we will be starting with information from early childhood all the way through transition to adult life. But whatever age your child is, you will benefit from each of the workshops. Thì thông tin của các buổi họp thì bắt đầu từ các em tuổi nhỏ, tuổi mầm non cho tới các em tuổi đã tới tuổi vị thành niên. Nhưng mặc dù là các con em của các quý vị ở độ tuổi nào cũng vậy, đều được có những cái quyền lợi trong những cái buổi họp như thế này. And it's very important for you to register for each workshop. We have to be able to keep track of all of the people who participate in the workshops so we can track the information, the data, and also make sure that you get all of the resources.
So please don't forget to register for each of the workshops in the 10-part series. Đối với những các buổi họp, 10 buổi họp thì cái việc đăng ký các bạn phụ huynh, các anh chị phụ huynh đăng ký thì rất là quan trọng. Tại vì chúng tôi dựa trên những cái thông tin các anh chị phụ huynh đăng ký á, để chúng tôi có thể theo dõi lấy dữ liệu, cũng giống như tất cả những cái theo dõi các vị phụ huynh tham gia các buổi họp trong 10 cái buổi họp. Thì ngoài ra quan trọng nhất á, là chúng tôi có thể dùng cái thông tin đó để cung cấp cho quý vị những cái nguồn thông tin cũng như tài nguyên về vấn đề liên quan tới các vấn đề trong các cái buổi họp sắp tới. Thì mong các anh chị đừng có quên đăng ký các thông tin của các anh chị phụ huynh. And I'm happy to start off today talking about social emotional development, which is so important, particularly now, given everything that we have gone through over the last 2 years. Thì tôi rất là hân hạnh được bắt đầu nói về ở cái lứa tuổi các em lứa tuổi mầm non, về vấn đề sự phát triển về xã hội cũng như cảm xúc, đặc biệt là trong thời gian gần đây là 2 năm gần đây chúng ta đã trải qua những cái vấn đề trong ngoài xã hội. We used to think that academics was the only thing that was important, but now we know that the social emotional learning of our children is really important to their success as adults, and also helping them be able to learn all of the other subjects. Thường thì chúng ta chỉ nghĩ về vấn đề giáo dục như kiến thức, nhưng về mặt xã hội và cảm xúc sự phát triển của cảm xúc xã hội rất là quan trọng, tại chúng ta thể giúp cho các em phát triển và học những cái khía cạnh khía cạnh khác trong cuộc sống. So first, I'm going to talk about some of the social and emotional skills that children need. And they certainly need these when they're young children, but these are important skills for children of every age. Thì trước hết tôi sẽ nói về một vài mặt xã hội cũng như cảm xúc, kỹ năng cảm xúc của các em ở lứa tuổi nhỏ rất là quan trọng cho các em phát triển. So some of these key skills are confidence in themselves, the capacity to develop good relationships with adults and with peers of their own age, the ability to concentrate and persist to keep working at a task, and also to solve problems. Thì những cái kỹ năng tôi sẽ nói tới gồm có đây là: thứ nhất là sự tự tin, thứ hai khả năng phát triển mối quan hệ tốt với người lớn và bạn bè, thứ ba là sự tập trung, sự kiên trì và kỹ năng giải quyết vấn đề, thứ tư là khả năng giao tiếp về mặt tình cảm một cách hiệu quả, thứ năm là khả năng lắng nghe, hướng dẫn và tập trung. And of course, it's very important for them to be able to effectively communicate their emotions, and also to listen to instructions and to be attentive, to be able to pay attention. Can you repeat that, Diane? Sorry? Can you repeat that, Yes. Tara? It's important for children to be able to communicate their emotions to others and to listen to instructions and to be able to pay attention. Yeah. Rất là quan trọng là để các trẻ em á được nghe theo là các sự hướng dẫn, và vấn đề là các em làm sao có thể diễn tả và tương tác, giao tiếp.
So some of the things that are important to being able to develop the social and emotional skills of our children is building positive relationships. Một trong những cái kỹ năng đó rất là quan trọng đó là xây dựng một cái mối quan hệ tích cực. Being able to have environments, classrooms, and other places that are supportive. Thứ hai nữa là thiết kế những cái môi trường hỗ trợ trong trường học cũng như ở bên ngoài trường học. And being able to teach our children social and emotional skills as parents and also as their teachers. Là phụ huynh cũng giống như cũng là thầy giáo, chúng ta làm sao để dạy cho các em những phương pháp về xã hội cũng như cảm xúc. And then also providing individualized intensive interventions for children who struggle with their emotions and with their behavior. Đồng thời chúng ta cũng có là những cái sự can thiệp như là chức năng hóa. An important term that is used is emotional literacy, which is the ability to identify, understand, and express emotions. Thì để hiểu biết về cảm xúc á, thì trước hết là mình phải có cái khả năng nhận ra, hiểu được và có thể hiện được cảm xúc. Children who can do these things get into fewer fights, and they are less self-destructive. They don't get as frustrated. They're less lonely, less impulsive, and more focused. Can you repeat that again, Diana? Children who have good emotional literacy skills get into fewer fights, engage in less destructive behavior, are less lonely, more focused, have greater achievement. Okay. Thì các em có những cái khả năng về cảm xúc này nhiều á, thì các em thường là không có bị gặp khó khăn, ví dụ như tham gia vào trong những cái hoạt động, các em không có bị vào những cái việc giống như là đánh nhau, các em không có bị cảm giác là mình lẻ loi, thì các em thường là có những cái thành đạt tốt hơn trong trường học. So the first part is being able to identify feelings in themselves and in others. Thì một cái đầu tiên á, là nhận ra cảm xúc của chính bản thân mình cũng giống như và của người khác. So it's important for our children to know words for different feelings, to know words for I feel angry, I feel sad. Thứ nhất là các em phải học dùng những cái từ vựng để mà có thể diễn đạt về cái cảm xúc của mình. Also learning how to recognize feelings in themselves and in others. Đồng thời các em cũng học là nhận ra được cái cảm xúc của chính bản thân mình và người khác. Learning ways to relax and Học learning cách how to empathize with others. Học cách làm sao để mà thư giãn cũng như sự được dạy dỗ làm cách sao để biết cái sự đồng cảm. One really great activity to do with our children is using a relaxation thermometer. Thì một trong những cái về vấn đề việc thư giãn cho các em á, thì mình dùng một cái thước đo về cái mức độ thư giãn cho các em.
helping children recognize where their emotions are on the thermometer. Are they cool and relaxed, all the way up to are they hot and bothered? Thì giúp cho các em để nhận thức được ở cái mức độ cảm xúc của các em, thí dụ như từ vui vẻ, bình tĩnh cho tới ở cái mức độ cao là thí dụ như là nóng giận. If our children can recognize where they are on the thermometer, we can teach them to use certain strategies to help them calm down and relax, like taking deep breaths. Nếu như các em nhận ra được là cái mức độ cảm xúc của các em ở mức độ nào qua cái dụng cụ đo lường, thì mình cũng có thể chỉ dạy cho các em các phương pháp để các em có thể trở nên thư giãn và bình tĩnh. Those kinds of skills, like counting to 3 and taking deep breaths, are important to help our children be able to control their anger and their impulses. Thì nếu như mình có thể giúp phương pháp để các em có thể là thư giãn cũng giống như bình tĩnh, thì cái đó cũng có thể giúp các em đạt được để kiểm soát cái sự giận dữ cũng giống như là sự bốc đồng của chính bản thân các em. We want our children to understand that anger can interfere with their ability to solve problems. Một trong những cái vấn đề ở đây là khi mà các em không có thể kiểm soát cái độ giận dữ của mình, nó sẽ làm cản trở tới cái việc giải quyết vấn đề của các em. So if they can learn how to recognize anger in themselves and others, then they can use different strategies like learning how to calm down and how to have appropriate ways to express their anger. Thì cứ thế là mình phải dạy cho các em làm sao có thể nhận ra được sự giận dữ ở bản thân mình và của người khác, rồi sau đó là giúp các em học làm sao mà để có thể bình tĩnh, hiểu được một cái việc mà thể hiện cái sự giận dữ mình theo một cái phương pháp, một cái cách thích hợp hơn. Another important social emotional skill is problem solving. Một cái vấn đề khá quan trọng ở trong vấn đề cảm xúc xã hội đó là vấn đề giải quyết vấn đề của các em. So recognizing when they have a problem, learning the steps to solve problems. Trước hết thì các em phải biết làm sao để nhận diện ra là mình có vấn đề, rồi học những cái bước để giải quyết vấn đề. And also learning how to evaluate solutions. Is it a safe solution? Is it fair? Is it a solution that they can live with? And what to do if a solution doesn't work? Thì các em cũng cần phải học làm sao để đánh giá những cái phương pháp để giải quyết vấn đề. Cái phương pháp đó nó có an toàn không? Cái phương pháp nó có được đúng đắn hay không? Rồi các em có thể chấp nhận với cái phương pháp đó, và các em cũng nên cần học hỏi là phải làm như thế nào nếu như cái phương pháp đó nó không có hiệu quả. In teaching our children, especially our children with disabilities, how to problem solve so that they are not using inappropriate behavior is very important to make sure that they are able to stay in school and learn. Thì giúp các em học những cái kỹ năng để giải quyết vấn đề rất là quan trọng, đặc biệt là các em có những cái cần sự chăm sóc đặc biệt khi các em có thể là có những cái hành vi để các em có thể có những cái hành vi thỏa đáng, thích hợp
đặc biệt là khi mà các em ở trong cái môi trường trường học có thể để giúp các em trong việc học hành. One of the most important skills for children, all children, and especially children with disabilities, are friendship skills. Chúng tôi nói tới một cái vấn đề, một cái kỹ năng, đó là kỹ năng làm bạn. Thì đối với các em mà có những cái khiếm khuyết cũng như những cái cần sự chăm sóc đặc biệt thì cái kỹ năng làm bạn rất là quan trọng. For example, instead of telling people what to do, making suggestions for other people. And instead of always thinking that it's my turn, taking turns. Thì thay vì thì mình phải kêu người khác làm cho mình, thì mình nên là đưa ra những cái ý kiến. Thay vì là mình cứ lúc nào cũng giành chơi thì mình phải nên là thay phiên nhau để cùng chơi. It's also important to be a friend to know how and when to apologize. Một cái điểm cũng rất là quan trọng là các em cũng nên biết là khi nào và làm sao để mà chúng ta có thể nói cái câu xin lỗi. Some other friendship skills are sharing toys, being helpful, giving compliments. Và có những cái kỹ năng khác trong vấn đề liên quan tới kỹ năng làm bạn là giống như mình chia sẻ những cái đồ chơi cũng như tất cả các vật liệu khác. Luôn luôn là một cái người mà có thể hữu dụng trong vấn đề giao tiếp với bạn bè. Chúng ta cũng có thể dùng những cái lời nói để đưa ra những cái lời khuyên và cũng như phản hồi đối với khi mà mình bị bắt nạt hay bị trêu chọc. We also want to teach our children how to appropriately react to when they're being teased or bullied, instead of perhaps hitting someone to stop it, going to an adult. Thì cũng một cái điều nữa là thay vì chúng ta phản hồi đối với cái việc mà bị trêu chọc hay bị bắt nạt bằng cách là giống như cãi vã hay là dùng thể hình để mà đánh nhau chẳng hạn, thì chúng ta nên biết cách để mà phản hồi một cách theo cái chiều hướng thích hợp hơn, với tư cách giống như là mình khi mà mình là người lớn. And these are skills that have to be learned and have to be taught. And things that we can do to help our children include practicing these skills, practicing taking turns, practicing apologizing, practicing sharing. Thì tất cả những cái kỹ năng này chúng ta cần phải dạy cho các con em mình, và đồng thời cũng phải thực tập, là thực hành những cái kỹ năng mình cho các con em học là thí dụ như là mình thực tập là chia sẻ, xin lỗi, cũng giống như là đưa ra những cái lời khen khi mà các em chơi với các bạn cùng trang lứa. And as I said earlier, it's not either academic or social emotional. It's both social emotional skills and academic skills. Thì cũng như ngay từ lúc ban đầu tôi đã nói không chỉ là về vấn đề kiến thức và giáo dục, mà kể cả cả hai mặt, về giống như kiến thức, kỹ năng về kiến thức cũng như kỹ năng về xã hội và cảm xúc cần phải được hòa hợp với nhau để có thể các em có thể được đạt được những cái mục tiêu trong trường học. So social and emotional skills can be integrated with things like learning how to read. We can read books to our children that give them examples of
how people are friends and how they solve problems. Thì những cái khả năng này để giúp cho các em có thể đạt được trong trường học, thí dụ như chúng ta khi các em đọc viết sách, thì trong cái viết sách thì chúng ta có thể là đạt được những cái môn học, những cái làm sao mà kỹ năng chúng ta học là làm sao giải quyết vấn đề. Even when we're learning math and science, we can learn how social emotional skills can be integrated with math and science, like taking turns. Cho dù kể cả trong khi học toán cũng giống như học về các môn khoa học cũng vậy, về cái mặt xã hội, kỹ năng xã hội, cảm xúc nó cũng có thể hòa hợp với nhau để giúp chúng ta làm sao có thể học được các môn đó một cách hiệu quả, ví dụ như làm thay phiên nhau trong vấn đề việc học hành. And please, if you have questions along the way, just let us know so we can answer your questions. Các anh chị phụ huynh, nếu như các anh chị phụ huynh trong suốt cả quá trình mà cô Đài nói chuyện á, thì các anh chị có câu hỏi gì các anh chị cứ có thể đặt câu hỏi nha. So what are some Go ahead. I'm sorry, we have a question in the chat. I would like to read it out loud in Vietnamese first, of course. Em có một bé bị khiếm thính giác. Cô có thể cho một vài ví dụ về cách nào mà giáo viên và cha mẹ có thể hỗ trợ bé xây dựng lòng tự trọng và niềm tin cho chính mình không? So we have a child with hearing loss. Can you give us a few examples of how the teachers and parents can support him to build his self-esteem? Thank you. How he can Build his self-esteem. Okay. He was 7 years old. So one of the important things to remember is that the development of self-esteem has a lot to do with feeling like there are things that you can do. And so one of the best ways to have our children develop strong self-esteem is to help them learn how to do things that they want to be able to do. Can you hold her? Nah. Say it again. Can you hold her right there? Xin trả lời cái câu hỏi của vị phụ huynh ha. Điều quan trọng á là để giúp cho cháu nó làm sao để gây dựng cái sự tự tin cho bản thân của cháu á, điều quan trọng thứ nhất là làm sao là cháu cảm nhận được là cái khả năng của cháu có thể làm được những cái việc gì mà cháu thích làm. I'll give you one example. If we can teach our children how to communicate using sign language, including how to learn the words for their emotions in sign language, then they will feel that they are competent in communicating their feelings. Thì để tôi cho một cái thí dụ. Nếu như cháu nó có khả năng giao tiếp bằng dấu hiệu ngôn ngữ, nhất là các cháu có thể học các cháu học những cái từ vựng dùng cái dấu hiệu ngôn ngữ để mà giao tiếp, thì ở từ đó thì các em sẽ có cái sự tự tin phát triển dùng cái dấu hiệu ngôn ngữ đó để diễn đạt được cái cảm xúc của mình. And if there's something that your child can do, so if he does know some words in sign language, have the teacher give him the opportunity to teach other students the words that he knows in sign language. So he's the teacher. Thì bây giờ đối với cháu của các anh chị á, thì nếu như cháu
biết được một vài từ bằng cái dấu hiệu ngôn ngữ thì chúng ta cũng như là cô giáo phải cho cháu cái cơ hội cũng như cho các bạn bè đồng trang lứa giao tiếp với cháu với những cái từ vựng mà cháu đã biết bằng cái dấu hiệu ngôn ngữ. Did that answer your question? Những điều tôi trả lời có thể đạt được cái sự mong đợi của câu hỏi của chị anh chị không? The parent said yes, kind of, and that lead her to the next question is, so beside the ASL and the sign language, what other tool or strategy, for example, like a visual support, anything else that can help the child to communicate better? Và câu hỏi kế tiếp là cô có hỏi là cái phụ huynh này hỏi con này và có trả lời được đầy đủ cho câu hỏi này không á, thì em có là phụ huynh nói là và vừa đủ, nhưng mà có làm cho em thắc mắc một điều nữa là ngoài cái dùng cái dấu hiệu ngôn ngữ ra, mình có những cái dụng cụ nào khác hoặc là những cách nào khác để giúp cho bé có thể chuyển đạt được cái đàm thoại của mình, cái ý nghĩ của mình với người xung quanh của mình hay không? I can't go into a lot of detail about specific disabilities on this webinar, because then we would spend the whole time talking about each specific disability. I think the most important thing, the two most important things are, first, helping them figure out what they want to learn so that they are satisfied with themselves when they learn it. And second, helping them be able to demonstrate what they know in ways that the teacher, their parents, and others can see that they know it. Thật sự là tôi không có thể đi vào chi tiết với bất cứ một cái đặc biệt cái khiếm khuyết nào, tại vì chúng ta sẽ mất thời gian và không có đủ thời gian cho cái buổi thảo luận hôm nay. Nhưng mà trước hết thì đặc biệt là mình giống như là phụ huynh cũng như học sinh hoặc là các bạn đồng trang lứa và thầy cô giáo, để mà có thể quan trọng là làm sao cho em biết được là mình hiểu được em muốn diễn đạt gì, cũng giống như làm sao mà em có thể diễn đạt được để cho người đối diện hiểu. And after the webinar, I will share some resources that I think would be helpful for you with your child with hearing loss, with one to be able to share with you. Thì sau buổi họp này thì tôi sẽ chia sẻ với gia đình một cái những cái thông tin hữu dụng về cái khiếm khuyết của cháu là bị thị giác của cháu thì để có thể cô Anh là có thể giúp cho gia đình chia sẻ với cái thông tin đó. I'm sorry. The parent said thanks so much for your answering. And just to be fair, just one more question before we move on to the next slide. The question is about the hitting and the bullying. I think my child does not know what hitting is because he does not react to a friend who hits him on his head. He just stands there and does nothing. So what is the strategy that I should use to teach him that hitting is bully? And give me 1 second for translation. Tôi nghĩ con tôi không biết bé bị đánh là gì, vì cháu không có phản ứng lại khi mà bị bạn đánh vào đầu. Cháu chỉ đứng đó, đứng yên và không làm gì cả, và tôi nên sử dụng chiến lược gì để dạy cháu hiểu rằng đó là cháu bị ăn hiếp và bị bắt nạt? I want to ask a question. Does your child have the ability to understand, or do they have a very significant intellectual disability that makes it very hard for them to understand anything? Trước hết tôi có câu hỏi này với phụ huynh là
cháu nó có cái khả năng hiểu được khi người khác giải thích hay nói chuyện với cháu, hay là hoặc là cháu bị rất là khiếm khuyết về cái khả năng hiểu biết của cháu. Họ nói là bé mới có 5 tuổi và rất là hiền, rất là mắc cỡ, ít nói lắm. Đó, đó là một cái phần lo âu khác nữa. Nhưng mà khi mà bị đánh không biết bé có bị đau hay không. Đó, cái đó tôi chưa có biết được. So is my child is really young. The children just 5-year-old, really polite, shy children. Even like I don't know like how he feel. Did he get hurt when he got hit by another peer? I have two possible ideas. The first one is to have a conversation with your child to explain to them that hitting is not acceptable. For them to be hit is not acceptable, and for them to hit is not acceptable. I know they don't hit, they're being hit. But I think it's important for children to understand that hitting is not an acceptable way to express their emotions. That's the first answer. Okay. Thì tôi có thể có hai cái phương pháp có thể để giúp cho anh chị phụ huynh. Cái phương pháp thứ nhất là các anh chị phụ huynh nói chuyện với cháu, giải thích cho cháu biết là vấn đề đánh nhau giống như bằng vũ lực là không có phải là một cái điều đúng đắn, cho dù là cháu nó đánh người khác hoặc là cháu bị người khác đánh. Thì đồng thời cũng cho cháu có thể diễn đạt được. And then the second answer is to explain or show to your child what could happen as a result of being hit, the other child hitting them, even if it might happen accidentally, so that it could be serious injury, that the other child could get in trouble, that there are consequences to letting others hit you that could be more serious than he might think right now. Một điều thứ hai mà các anh chị phụ huynh cũng nói chuyện và giải thích cho cháu hiểu là chuyện gì có thể xảy ra khi mà các em bị đánh như vậy. Cho dù cái việc đánh ra chỉ là tai nạn thì có thể là các em có thể bị nhẹ, các em có thể bị nặng, nghiêm trọng hơn. Thì cho nên mình phải giải thích cho các em hiểu được cái hậu quả sau khi cái việc mà đánh xảy ra. And the final is to help teach them words that they can use to explain to the child or children who are hitting them that it hurts, that it doesn't feel good, that they wish that they would like them to stop. Một cái điều nữa là phụ huynh nên dạy cho các em biết những cái từ vựng, những cái lời nói để mà các em có thể dùng cái từ đó diễn đạt với những cái người mà đánh đập bản thân các em á, là cái việc đó không có đúng và cần được dừng lại. So here are some important things for parents to do. One of the first things is we need to know what are age-appropriate social and emotional skills and behaviors. What should we be expecting in our children based on their age, their disability, and other circumstances? Một cái điều quan trọng cho phụ huynh để các phụ huynh có thể làm đó là mình tìm hiểu những cái kỹ năng và các hành vi xã hội cũng như cảm xúc phù hợp với mỗi từng lứa tuổi, không phải
nhất thiết là phải liên quan tới tuổi của các em hay là những cái khuyến khích của các em hoặc là những cái môi trường khác nhau. Asking professionals like teachers or social workers to give you ideas about how to work on your child's social emotional learning at home can be very helpful. Chúng ta cũng có thể cần hỏi những các nhà chuyên môn về những cái phương pháp hay là những cái cách thức để mà chúng ta có thể dạy các em về xã hội, về cảm xúc trong cái môi trường gia đình. And if your child has an IEP, being sure to include information in the IEP about how you can work on social emotional skills at home is important. Một điều rất là quan trọng là nếu như các con em của các vị á, mà có được cái chương trình giáo dục đặc biệt cá nhân đó, thì quý phụ huynh nên đưa ra vấn đề này và đặt vào trong cái chương trình giáo dục đặc biệt cá nhân đó của các em, tại vì về cảm xúc xã hội rất là quan trọng trong cái việc cho các em học ở trường. And of course, the importance of parents requesting opportunities to observe your child in various situations, like with other children, in the classroom, when they're interacting with other adults. So you can see for yourself areas where they may need some help. Một điều quan trọng nữa là phụ huynh phải nên yêu cầu để có một cái cơ hội giám sát con em của mình trong cái môi trường mà con em của mình giao tiếp với những cái bạn đồng trang lứa cũng như thầy cô giáo trong trường học. Cái điều quan trọng là chúng ta cần phải biết con em của mình giao tiếp như thế nào ở trong các môi trường đó. Cái âm thanh của anh Quân nó bị dội á, gian dội echoing á. Em không biết nữa chị ơi. Em cũng ngồi đây đâu có làm gì, em cũng phải mở computer, mở cái microphone mà không có biết. Anh mute rồi, anh mute thử coi. So Diana, I just asked the interpreter to see if he can adjust the volume or something to get rid of the echoing. He doesn't know the reason why. Hết chưa chị? Vẫn còn anh. Em giảm volume xuống mà vẫn còn. It wasn't at the beginning, it just kind of started in the middle. Hi, can I ask a follow-up question that you said to discuss with the school regarding social emotional, how the parents could, work with our child or children at home? Does that mean the home-based ABA, or is that something that's separate that the school could help the parents, work with our children? Thanks. Chị có thể làm ơn nói tiếng Việt ra giùm em luôn nha. Thank you chị. Tiếng Việt của mình hơi dở. Anh There Quân giúp em are many different. Vậy anh Quân giúp chị đi. I'll be waiting for a translation, please. Thank you. Vâng, nhắc lại đi vâng. I'll try. So ý mình nói là hồi nãy bà có nói về cái vụ là mình nhờ trường học giúp đỡ về cái social emotional ở nhà vậy đó, để mình dạy cho con hay là tập cho con á, thì cái đó là bà nói về cái home based ABA, hoặc là cái đó là nó khác biệt, một cái vụ khác biệt nữa. Thì câu hỏi của chị Vân ở đây á là muốn hỏi cô Diana về vấn đề mình hỏi ý kiến của các nhà chuyên môn để làm sao hỗ trợ cho phụ huynh mình
giúp con em mình thúc đẩy việc học ở cái mặt cảm xúc xã hội ở tại nhà, thì nó có phải nằm ở trong cái chương trình ABA hay là nó là một cái mặt khác về vấn đề hỗ trợ cho các em ở tại nhà? So Go I'm ahead. not talking about a particular program like ABA or floor time. I'm talking more about what parents can do on an ongoing basis. What can you do when your child is eating? What can you do when you go to the store? What can you do when you're watching television or folding clothes together? You know, what are different activities that can help your child learn social emotional skills on an everyday ongoing basis? Ở đây á, thì tôi không có nói là chi tiết về vấn đề các chương trình cũng như hay là cái cách phương pháp nào dạy tại nhà, ví dụ như là ABA chẳng hạn. Nhưng mà ở đây tôi muốn nói là phụ huynh dùng hỗ trợ dạy cho các em ở trong mọi cái môi trường, giống như mọi cái sinh hoạt hoặc là mọi lúc ở trong cuộc sống bình thường hàng ngày của chúng ta. Ví dụ như các em các em có thể làm gì, các em đang chơi, đang coi tivi, đang nghe nhạc hay là gì đó. Mình dạy cho các em làm sao dùng đó để các em học những cái kỹ năng xã hội cũng như cảm xúc trong cuộc sống hàng ngày của các em. Some of the things that we can do to help our children learn social emotional skills is to encourage our children to express their feelings through words and through art and through play. Ngoài ra chúng ta cũng có những cái phương pháp cũng như cái cách thức khác để giúp cho con em chúng ta học cũng như phát triển về xã hội, về cảm xúc. Đó là chúng ta luôn luôn khuyến khích các em thể hiện cái cảm xúc của mình bằng ví dụ như từ ngữ, bằng những cái hình ảnh hay là những cái lời nói như nghệ thuật và cũng như là lúc các em vui chơi. Another thing that we can do is model the behavior towards our child that encourages their expression of social emotional skills. For example, we can, when we're playing with our child, we can tell them, now it's your turn. Now it's my turn. Thí dụ như chúng ta cũng có thể là làm một cái hành vi mẫu đối với trẻ, rồi dùng cái phương pháp đó để chúng ta có thể khuyến khích các em thể hiện cái cảm xúc xã hội của mình. Thí dụ như trong lúc chúng ta chơi với con em của mình nói thí dụ như là bây giờ tới phiên con, hay là tới phiên ba, hay tới phiên mẹ, để giúp cho các em được có những cái cơ hội để các em học hỏi những cái kỹ năng giống như diễn đạt xã hội, cảm xúc xã hội đó. We can say to our child, what would you like to do right now? What toy would you like to play with? And then we can, go ahead. Hoặc là chúng ta có thể là hỏi con em của mình là bây giờ con muốn chơi cái gì, hoặc là con muốn chơi với đồ chơi nào. And we can then say to our child, now you ask me what I would like to play with or what I would like to do. Rồi đồng thời mình có thể nói ok là mình muốn chơi, mình muốn làm cái gì và mình muốn chơi với đồ chơi nào. So there's a question that goes back to asking professionals. And so I will say,
The question just came in a little late from the previous slide. Câu hỏi là khi cô nói rằng chúng tôi nên hỏi các chuyên gia, cô có thể vui lòng nói cụ thể hơn về những các chuyên gia nào có chuyên môn về cảm xúc xã hội không? So the question is like, when you say that we should ask for the professionals, can you please be more specific on the specialists that have the expertise in SEL? Thank you. So first of all, your child's teacher may be able to give you some ideas, because teachers do get some professional development on social emotional learning. Trước hết thì chúng ta nên hỏi thầy cô giáo của con em mình. Tại vì thầy cô giáo con em mình đã học cũng như được đào tạo ở cái trình độ chuyên môn về vấn đề cảm xúc xã hội. Other professionals could be a social worker, a psychologist, a psychiatrist. Những người chuyên môn khác thì chúng ta có thể hỏi về cái người nhân viên công tác xã hội, nhà tâm lý học hoặc là nhà tâm thần học. And for older children, a guidance counselor. Nếu như các trẻ mà ở cái độ tuổi lớn hơn á, thì chúng ta có thể hỏi những các nhà tư vấn, những nhà tư vấn về vấn đề hướng dẫn cho các em. For children with disabilities, it's also important to be involved in the evaluation process for our child, to make sure that the evaluation is looking at their social emotional development. Thì một cái điều quan trọng nữa là nếu như các em bị những cái khiếm khuyết hoặc là những cái cần sự chăm sóc đặc biệt á, thì chúng ta cần phải có những cái đánh giá, và trong những cái bước đánh giá đó sẽ không thể nào thiếu được cái phần cảm xúc xã hội đó. And if we want that to be part of the evaluation, it is important to have a social worker or a psychologist or a psychiatrist involved in doing that part of the evaluation. Nếu chúng ta muốn cái mặt cảm xúc xã hội đó được đánh giá trong cả quá trình đánh giá, thì tất nhiên quan trọng là phải có sự tham gia trong quá trình đánh giá của các nhân viên như là công tác xã hội, những người tâm lý học như tâm thần. We have a question here. So in terms of getting the request in for that evaluation, is there a specific name or wording that we should ask for? Và trong câu hỏi này là trong cái IEP mình mà có yêu cầu để đánh giá về cái mảng này đó, thì em có câu hỏi là có cái từ ngữ nào hoặc là cái tên nào để mình là gọi là hỏi cho cụ thể khi mà mình yêu cầu cái đánh giá này? A special education evaluation should be comprehensive, and it should look at all areas of our children's development, including social emotional development. Thì trong các những đánh giá của các em trong chương trình giáo dục đặc biệt á, hoặc là chương trình giáo dục đặc biệt cá nhân á, thì các đánh giá đó phải được đánh giá một cách thấu đáo và được đánh giá ở tất cả các mặt. Trong các mặt đó gồm trong những các mặt đó phải có là cảm xúc xã hội trong đó. Sometimes schools don't pay as much attention as they should to social emotional learning. Thỉnh thoảng á, đôi khi nhà trường á, họ không có tập trung nhiều vào cái mặt cảm xúc xã hội như họ nên cần có. And social emotional learning is having the social skills and the emotional skills that we need in order to be able to lead productive lives. Thì cái cảm xúc xã hội, kỹ năng cảm xúc xã hội đó thì giúp cho các em
học hành, nhưng mà cũng đồng thời cũng cái mặt cảm xúc xã hội đó giúp em có được một cái cuộc sống đầy đủ ý nghĩa hơn. Human beings are social creatures, and we have to know how to get along with other people. We have to know how to express our emotions, understand others' emotions in order to be able to live in the world. Thì mình là con người, là một trong những cái phần thể trong một cái xã hội như vậy, thì chúng ta phải làm sao học được những cái kỹ năng để hòa nhập vào trong xã hội, chung sống với mọi người trong xã hội. So it's important for us to let the school know that we want our child to be able to have friends and to be able to get along with others and to be able to understand and control their emotions appropriately. Yeah. Thì điều quan trọng là chúng ta phải nói cho trường học, thầy cô giáo biết là con em của mình cần phải biết những cái khả năng làm sao làm bạn bè với các bạn đồng trang lứa, hòa nhập với các bạn đồng trang lứa. Cũng giống như là làm sao mà kiểm soát được cái cảm xúc của mình theo một cái chiều hướng gọi là thích hợp nhất. I see another question. Yes. The question is, my child is in the middle school and in the life skills program. I don't know much about this program, but does this program help my child in SEL development? Và câu hỏi này nói là con tôi đang học cấp 2 và đang học trong chương trình kỹ năng sống. Tôi thì không có biết rõ cái chi tiết chương trình này lắm, nhưng mà tôi muốn hỏi cô là chương trình này có giúp con tôi phát triển về cái kỹ năng cảm xúc xã hội hay không? It's important for you to ask that question. Ask what life skills they are teaching in the life skills program. Is it just how to fold their clothes and prepare a meal? Or are they also learning how to understand and express their emotions and get along with others? Cái điều quan trọng là phụ huynh là hỏi cái câu hỏi quan trọng trong cái chương trình mà kỹ năng sống. Thí dụ như họ dạy những cái kỹ năng sống, ví dụ như làm sao mà các em tự sửa soạn một cái bữa ăn cho mình, hay là sắp xếp dọn dẹp, hay là xếp quần áo của chính bản thân mình, hoặc là họ có dạy những cái kỹ năng về vấn đề cảm xúc xã hội. So what are some goals of assessment of children? We want to know what our child knows and needs to learn, and give us the information we need to design an education plan that meets our child's needs, and also identifies the supports that our child needs to be involved in activities with children who do not have disabilities. Thì cái mục tiêu mà dựa trên những cái kết quả của đánh giá đó thì có thể giúp cho chúng ta tìm được hoặc là phát hiện ra được là con em của mình là đã biết cái gì và các em cần học những cái kỹ năng gì, và dựa trên những cái thông tin ở kết quả những cái việc đánh giá đó, chúng ta có thể thiết lập ra những cái chương trình giáo dục mà dựa trên để đạt được những cái nhu cầu cần thiết của con em của mình. Ngoài ra chúng ta có thể là phát hiện ra hoặc là xác nhận ra được cái sự giúp đỡ mà con em của mình cần có đối với tất cả những cái việc, những cái công việc hoặc là những cái đối với trong đó có cả các em mà không có bị khuyết tật. And this has to include not just what they know and need to learn in terms of numbers and letters, but also what they need to
learn in terms of social skills and emotional skills? Thì cái việc học của con ở trường á thì không có chỉ là học làm sao viết được một cái chữ A, một cái chữ B hay là đọc được con số 1, con số 2, mà cái việc học ở trường chúng ta có cộng luôn trong cái việc là các em làm sao những cái kỹ năng cảm xúc xã hội. I see another question. Yes. Khi cô nói các học sinh đồng trang lứa không bị khuyết tật là những bé được bình thường đó, điều này có nghĩa là con tôi bé bị khuyết tật đang ở trong môi trường hòa nhập, có đúng không? So when you say that non-disabled peers, does this mean my disabled child is in an inclusion setting? So children with disabilities can be with their non-disabled peers in the regular classroom, on the playground, in the cafeteria, in a social group, at church. So even if your child is not in a classroom with children without disabilities, they still need to know how to be involved in activities with their peers who do not have disabilities. Trả lời câu hỏi của phụ huynh đó là nếu như các con em của mình bị khuyết tật và không có học chung ở một cái môi trường hòa nhập với các em không có bị khuyết tật, thì con em của mình cũng phải có làm sao mà có thể tham gia vào những cái hoạt động với các em không bị khuyết tật ở những cái môi trường khác, chẳng hạn như ở nơi phòng ăn, ở sân chơi và nhiều cái môi trường khác. Nhưng mà không có thể nhất thiết là các em phải học chung với các em không bị khuyết tật ở trong trường thì các em mới có thể tham gia với các hoạt động với các em đó được. So what should you look for if you think your child may have social emotional delays? Điều mà phụ huynh cần được biết á, nếu như các phụ huynh nghi vấn con mình có những cái trở ngại về vấn đề cảm xúc xã hội hay là chậm phát triển. Maybe they don't speak very much during play, or they are very isolated or not cooperative when they're playing, or they have difficulties entering a group play. Các em có thể là không dùng nhiều ngôn, giống như là các em không có thể dùng ngôn ngữ để giao tiếp trong những cái lúc mà các em chơi chung, hoặc là các em có thể là không có tham gia hoặc là tự giống như là chơi một mình. Các em có thể gặp rất là khó khăn để tham gia vào những cái sinh hoạt chơi cùng với các nhóm bạn đồng trang lứa. Maybe they have difficulty pretending when they're playing, or maybe they can't stay focused or pay attention when they're playing. Các em có thể gặp khó khăn, ví dụ như làm những cái việc giống như giả vờ trong khi chơi, hoặc là các em khó khăn để mà có thể duy trì cái sự tập trung cái lúc đi chơi hoặc chẳng hạn. Maybe they aren't able to solve any problems that they come up with when they're playing, or they might have difficulty taking turns, or maybe they don't follow the social rules. Cũng có thể là các em gặp khó khăn giống như là về vấn đề cái kỹ năng giải quyết vấn đề hay là hiếu kỳ trong lúc đi chơi. Các em gặp khó khăn về việc là thay phiên nhau để tới lượt mình chơi, hoặc là các em không có hiểu được là những cái nguyên tắc, cái quy tắc trong xã hội khi mà mình phải
đối diện với các bạn đồng trang lứa. And this is one of the reasons why it's so important that a special education evaluation should have opportunities for the professionals to observe your child. Thì cái điều quan trọng nữa là trong cái quá trình mà mình làm đánh giá của con em mình á, thì mình phải có những cái nhà chuyên môn để họ có cơ hội để mà họ có thể quan sát con em mình. And also why it's very important for you to share information with the evaluation team about issues that you may observe at home or in the neighborhood, at church, or in community events. Một điều cũng rất là quan trọng á, là mình là phụ huynh, các bậc phụ huynh nên chia sẻ những cái điều mà phụ huynh qua sự quan sát các em, con em của mình ở trong các môi trường, ví dụ như chơi với bạn bè ở gần nhà, ở trong môi trường gia đình, hoặc là những cái môi trường mà bên ngoài cái môi trường trường học. Đối với các đội ngũ đánh giá đó thì để giúp cho họ hiểu biết được hơn về con mình. So there's some opportunities that can create successful experiences for our children that will help them develop social and emotional skills. Thì ngoài ra chúng ta cũng phải là có những cái cơ hội khác để mà có thể tạo nên cái sự thành đạt cho các em ở khi các em tuổi còn nhỏ, để các em có thể học những cái kỹ năng về xã hội cũng như cảm xúc. One very important opportunity is making sure that our children at home, at school, and in the community have routines and rituals that help orient them to each new environment. Một trong những cái cơ hội đó là chúng ta phải biết tạo nên là ở bất cứ các môi trường, ví dụ như ở nhà, ở trong cộng đồng hay là ở bất cứ nơi nào, chúng ta tạo cho con em mình thành một cái thói quen. Another important thing is to have some consistency when our children arrive in different environments, when they arrive at school, when they arrive at home. Một cái cơ hội nữa đó là mình nói là giống như là cái sự liên tục về vấn đề khi ví dụ như các em tới trường, khi cái thời điểm các em tới ở một cái môi trường địa điểm nào đó thì các em tới, ví dụ tới không có nhất thiết là chỉ là ở môi trường là trường học. One of the most important things to do is to make sure that our children are appropriately prepared for transitions during the day. Một cái điều quan trọng nữa là chúng ta phải giúp cho con em mình hiểu biết học đó là luôn luôn là sẵn sàng, giống như là có những cái sự chuyển đổi trong quá trình chuyển tiếp là trong suốt cả một cái ngày ở nơi trường học. Circle time at school can be an opportunity for children to work on social skills like paying attention, taking turns, feeling empathy for others. Một cái cơ hội cũng là quan trọng cho các em ở trường học để các em học những cái kỹ năng cảm xúc xã hội, đó là khi mà các em cùng các bạn trong lớp mà ngồi quanh chồng với nhau á, thì các em có thể học những cái kỹ năng ví dụ như là tập trung, các em tập những cái kỹ năng về mà sự đồng cảm, thông cảm với mọi người khác, hoặc là học cái kỹ năng giống như là đợi tới cái lượt cái phiên của mình để mình có thể nói hay là mình chơi chẳng hạn. And of course, it's important to be able to teach our children
communication skills, whether they have whether they're deaf or whether they have an inability to speak orally, or whether they have a disability that makes them have difficulty in expressing themselves. We have to work with educators to figure out ways that we can communicate with them and they can communicate with us. Okay. Một cái điều là rất là quan trọng là vấn đề giao tiếp. Cho dù là các em bị giống như là bị điếc, các em bị câm, hoặc là các em có bị những cái khiếm khuyết, bị chậm phát triển những cái khả năng mà nó liên quan tới vấn đề giao tiếp, mình cần phải làm việc với các nhà chuyên môn cũng giống như các thầy cô giáo để mà mình tìm ra được cái phương pháp tốt hoặc là hữu hiệu để giúp cho con em mình học cái cách để mà giao tiếp. I see another question. Yes, tôi đang gặp khó khăn để dạy con mình tuân theo các quy tắc ở nhà, và tôi không ngạc nhiên khi thấy cháu bị kỷ luật ở trường. Cháu không có hành vi gì cả, chỉ lì không làm theo lời cô giáo nói thôi. Thì tới tuổi dậy thì cô bé cháu khoảng 15-16 tuổi, nên cô có bất kỳ lời khuyên nào hoặc là có đề xuất gì xin giúp tôi không? So I find it very hard to teach my teenager to follow the rules at home. And I'm not surprised that she gets time out in school. So, but she doesn't have the behavior. She just does not listen to the teacher's directions. Any tip or suggestion is appreciated. Thank you. I think the best resource that I can tell you about is something called a functional behavior assessment. And a functional behavior assessment isn't just for children who act out in school or misbehave, but also children who don't follow the rules, even if they're not disruptive. Một cái điều mà mình tin là một cái tài liệu mà tôi có thể chia sẻ đó là về vấn đề đánh giá chức năng hành vi, cho dù các em nó là có nghe lời hay không nghe lời, các em có phải là có theo được luật nguyên tắc hay không. And I will share a guide for parents on functional behavior assessments after the workshop. Tôi sẽ chia sẻ với những cái thông tin về vấn đề đánh giá chức năng hành vi sau khi chúng ta xong cái buổi thảo luận. I have a quick question about the FBA. How often does the school do the FBA? How long is last? There is not a rule on how long or how often the school does an FBA, a functional behavior assessment. It's tailored to the needs of the individual child. But I can tell you, having had a child who was one of those children who didn't follow directions, I know how frustrating it can be. And I think a functional behavior assessment, you can even do one at home using the tool that I'm going to share after the workshop. Thì thật ra nó không có cái nguyên tắc nào là ví dụ như bao lâu hoặc là khi nào mà mình có thể làm cái đánh giá chức năng hành vi cho con của mình được. Chỉ có điều là mình dùng cái đó để mình có thể giúp những cái thông tin từ cái bản đánh giá đó để mình có thể giúp hỗ trợ cho con mình khi mà trong những cái mặt mà con mình nó cần. Thì sau cái buổi họp chúng tôi có thể cung cấp những cái phương pháp hay cái cách tài liệu để mình có thể các anh chị phụ huynh có thể tự làm ở nhà cũng được. The next workshop in our series is on
something called the pyramid model, which is all about kind of preventing difficulties related to a variety of different types of behavior. So that may also be helpful to you. Can you repeat that, Diana? Yes, the next workshop that we're doing is on what's called the pyramid model, which is all about how parents and teachers can help prevent different types of behaviors that can frustrate us. Okay. Thì cái buổi thảo luận kế tiếp á, cái chủ đề của mình á là một cái chủ đề gọi là cái mô hình kim tự tháp. Thì cái đó có thể giúp cho phụ huynh mình có thể hỗ trợ với các em mà với tất cả những nhiều cái hành vi khác nhau. Is there another question? No, thank you. As parents, we really need to understand the importance of play. Play is important for children of all ages. Là phụ huynh đó, chúng ta cần phải hiểu được cái sự quan trọng của cái việc các em chơi. Chơi đó là một cái hoạt động rất là quan trọng đối với các em dù ở lứa tuổi nào. Play is an important way that children learn about the world, how to interact with others, how to express and control their emotions, attempt challenging tasks, solve problems, practice skills, and develop self-sufficiency. Thì khi mà chơi á, thì có thể giúp các em hiểu được giống như từ ngữ, giao tiếp với những người khác, hoặc là các em có thể thể hiện và kiểm soát được cái cảm xúc, phát triển những cái khả năng biểu tượng, cũng như là giải quyết được vấn đề, thực hành những kỹ năng và phát triển những cái khả năng giống như tự túc, tự lập. And there's a positive relationship between children's play and their intelligence, their problem solving, their creativity, their language, and their social competence. Thì ở trong một cái mối quan hệ mà mình gọi là mối quan hệ tích cực á, thì thường xuyên á, thì gồm có là kể cả giống như cái sự phức tạp của các em nhỏ phát triển, giống như cái gọi là chỉ số thông minh, kỹ năng giải quyết vấn đề, về kỹ năng khả năng sáng tạo, ngôn ngữ và các khả năng đọc viết giao tiếp trong xã hội. In our children's development, it's important for us to understand the sequence of learning, the order in which things are learned. Thì cái điều rất là quan trọng trong cái việc phát triển của con em mình á, thì phụ huynh cần phải hiểu biết là những cái chuỗi trình tự phát triển của con em mình. So this idea of the sequence of things is the ability to put together a pattern of actions, behavior, ideas, or thoughts. And I'll give you two examples in a minute. Thì trước hết là cái khả năng mà mình có thể các em có thể khả năng kết hợp một cái dây chuỗi hành động hoặc là hành vi hoặc cái ý tưởng suy nghĩ mà có một cách giống như theo cái chiều hướng là có một mục đích.
So this idea of sequencing, let's talk about going to the bathroom. The first thing is we have to figure out when we have to go to the bathroom. Then we have to get there. We have to do what we have to do in the bathroom. And then we have to rejoin the group in that order. Thì tôi cho một cái thí dụ như là mình phải cần đi nhà vệ sinh, thì trước hết là mình phải biết được là mình cần đi vệ sinh, rồi làm sao là mình tới đó, rồi mình cần làm cái gì khi mà ở trong nhà vệ sinh, rồi sau đó mình phải trở lại đối với cái việc mình đang làm, cái hoạt động mình đang làm. And in reading, our children need to be able to recognize a letter, associate a sound with that letter, look at the next letter, recognize it, and associate a sound with it, and then put those letters together to read the word like ma. Ví dụ như trong vấn đề đọc thì mình phải nhận biết được là các chữ cái ở trong cái từ đó, rồi phải biết là kết nối các âm thanh của từng các chữ trong cái từ đó như thế nào, rồi nhìn vào mình có thể là các chữ cũng như các từ mình làm những cái bước tương tự như vậy, và kết nối các chữ lại, rồi sau đó mình có thể đọc được một cái từ gọi là ma chẳng hạn. So how do we help our children learn to sequence? First, we have to observe how our child takes care of their needs and how they play. Thì mình giúp cho các em của mình, con em của mình học làm sao để biết được những cái bước trình tự như vậy. Các em học làm sao giúp các em biết được là mình cùng chơi và học. And I see that there is a comment, and I will come back to that comment in just a minute. So after we observe how our child takes care of their needs and plays, get a sense of where our child is in terms of learning that sequence, and then find learning opportunities to help them extend their ability to sequence, whether it's in an academic area or in a social emotional area. Can you repeat that, Diana? So we want to, while we're observing our child, we want to get a sense of where our child is in terms of how they understand the order of things. And then we want to provide them with opportunities to learn how to do things in the right order. Okay. Thì mình dạy cho các con em của mình học cái cách là để biết hiểu được cái quá trình nó như thế nào, và đồng thời là giúp cho các em học được cái quá trình làm như thế nào là đúng. I think there's a comment in the chat. Yes, There is just a comment. Đây là chỉ là một cái bình luận thôi, và phụ huynh này nói thật khó và để dạy các cháu về cái logic để tránh cái sự nguy hiểm sẽ xảy ra. So it's just a comment that it is so difficult to teach the children the logic to avoid the danger. And that is related to sequencing, because part of sequencing is understand what happens when something else happens. Chị Mai ơi, chị có thể nghe được cái câu đó không chị? Not really. Excuse me, Dana, can you please repeat that again? Thank you. Yes. So that is related to sequencing. Part of sequencing is understand what happens
when something else happens. Yeah. So for example, understanding that if you run out into the street, the next thing in the sequence is you can get hit by a car. Ok. Cái này nó hơi khó giải thích một chút chị. Thì Quanh có thể bước vào giải thích cái cỡ nào nè. So we don't want our children to get hit by a car in order to learn that that's what happens. Okay. But we can we can show them videos that will tell them what happens if they run out into the street. There are things that there are ways that we can teach them that certain things, bad things can happen if they engage in dangerous behavior. Giống như cô Đại là nói là có những cái điều mà về vấn đề an toàn của cháu mình không có thể dùng những cái cơ hội thực tế mình có thể dạy được, mà mình còn phải dùng những cái hình ảnh, câu chuyện hoặc là những cái đoạn phim để mà giải thích cho các em học hiểu được cái hậu quả, giống như là cái chuyện gì nó xảy ra, tại vì mình không có thể giống như là dùng cái thí dụ như là các em chạy ra đường rồi sẽ bị xe đụng, để dạy cho em có biết thế nào là nguy hiểm hay là không nguy hiểm. As parents, we also need to understand the importance of relationships in our child's development. Là phụ huynh mình cũng cần biết là hiểu cái sự quan trọng trong cái mối quan hệ của chúng ta trong cái việc mà con em chúng ta phát triển. And that includes relationships with family, with teachers and service providers, and with peers. Thì cái mối quan hệ nó gồm có là ví dụ kể cả là mối quan hệ những cái thành viên trong gia đình, mối quan hệ với thầy cô giáo và những người chuyên môn khác, và mối quan hệ với bạn bè đồng trang lứa. So what are some of our responsibilities to help our children develop social emotional skills? Thì đây là mình nói là những cái trách nhiệm của cha mẹ để giúp cho các em phát triển về mặt cảm xúc xã hội. We have to let our children know that they can trust us to respond positively and appropriately. Là phụ huynh thì chúng ta cần phải cho con em chúng ta biết được là phải tin tưởng, cũng giống như có thể mà phản hồi một cách tích cực hoặc là một cách thích hợp. We have to learn how to validate their feelings and support their efforts, even if they're not as successful as we hope or as they hope. Chúng ta cần phải nhìn nhận cái cảm xúc của con em của mình. Chúng ta cần phải hỗ trợ con em của sự cố gắng của con em chúng ta, cho dù những cái điểm mà con em chúng ta thành đạt nó không có giống như điều chúng ta mong đợi, hay là giống như chính bản thân con của chúng ta mong đợi. And we need to pay attention and see how our children's skills are growing and change our responses as they become more capable. Can you repeat that a little bit? My sound is kind of. We have to pay attention and watch as our children's learning develops
and change our responses as our children become more capable? Thì chúng ta cần phải giống như là theo dõi khi mà con em của chúng ta lớn lên theo giống như theo 5 tháng á, thì và cái sự phản hồi của các con em chúng ta nó khi trẻ em có những cái khả năng cao hơn. Our expectations should change as our children's abilities change. Thì khi mà cái sự mong đợi của chúng ta thay đổi thì cái khả năng của con em của chúng ta nó cũng sẽ thay đổi. So in addition to what our responsibilities are as parents of our own children, we also can advocate for developmentally appropriate programs. Là một người phụ huynh thì chúng ta có vai trò trong cái việc mà biện hộ cho cái sự phát triển một cách thích hợp ở con em của mình khi còn ở cái tuổi còn trẻ. This is a quote from a book that's all about how children develop. And it says that programs have to balance their focus on cognition, which is intellectual development, and literacy with comparable attention to the emotional, regulatory, and social development of all children, including those with special needs. Đây là một cái lời nói của tác giả trong cái viết về cái cuốn sách đấy anh chị. Thì người ta nói là khi mà cái chương trình mà ở tuổi còn mầm non á thì cần phải là cân bằng cái sự tập trung của họ trong cái cân bằng trong việc tập trung nhận thức và giống như kỹ năng đọc viết cùng với sự chú ý với sự phát triển về cảm xúc, quy định và sự phát triển của xã hội của tất cả các con em, kể cả những người mà dù các trẻ em bị khiếm khuyết hay là cần sự nhu cầu sự giúp đỡ đặc biệt. And it's not just true for young children, it's true for all children. All children need to keep developing their emotional, regulatory, and social skills. Điều này có nghĩa là tất cả đối với tất cả các trẻ em chứ không có ngoại trừ các em như thế nào. Thì các em cần phải được dạy dỗ phát triển những cái kỹ năng về cảm xúc xã hội. So I'm going to talk a little bit more now about young children or children with disabilities and social emotional learning. Thì bây giờ chúng ta nói thêm một vài điểm về cho các em trẻ về cái khả năng giống như là về các em bị khiếm khuyết ở cái mặt cảm xúc xã hội. So under the Individuals with Disabilities Education Act, every child with a disability must have a comprehensive evaluation. Thì dưới cái bộ luật về vấn đề giáo dục cho các thành viên bị khuyết tật á, thì bộ luật đã nói là các em phải được đánh giá một cách toàn diện. And that comprehensive evaluation needs to focus on social emotional skills just as it does on academic skills. Nếu như một cái đánh giá mà không được hoàn chỉnh, một cái đánh giá mà chỉ tập trung vào các mặt kiến thức và học thì mà bỏ sót về cái mặt cảm xúc xã hội thì sẽ không có được gọi là hoàn thiện. I see a question about evaluation.
Yes. Câu hỏi này có hỏi về cái bảng đánh giá có trong trường mỗi lần mà mình có họp IEP đó. Thì cái từ của họ dùng là comprehensive evaluation, có nghĩa là mình đánh giá toàn diện. Thì câu hỏi của phụ huynh này là kêu cô giải thích thêm cái đánh giá toàn diện này như thế nào, có cụ thể hơn như thế nào, giống như là loại nào hoặc là cái bảng đánh giá nào mà mình cần phải nêu lên với trường học. Can you be more specific on the comprehensive evaluations by such as what type of evaluation that the school will do? Thank you. A comprehensive evaluation evaluates the child in all areas of their suspected disability, and it looks at academic, behavioral, and functional skills. Một cái bảng đánh giá toàn diện thì chúng ta phải đánh giá tất cả các mặt ở trong cái lĩnh vực mà chúng ta có thể nghĩ là con mình bị chậm phát triển hay là bị khiếm khuyết. What is the second part? Can you repeat the second part? And it has to look at academic, behavioral, and functional skills. Yeah. Khi kể cả những cái đánh giá đó, chúng ta phải đánh giá ở những cái mặt như về kiến thức, hành vi, cũng giống như những cái về mặt chức năng. And I believe there is a recorded webinar that was done by the Federation for Children with Special Needs that goes into great detail on what goes into a comprehensive evaluation. Thì tôi nhớ là ở chính phủ liên bang họ có một cái video clip nói về rất là chi tiết, cụ thể như thế nào về một cái bảng đánh giá gọi là toàn diện. And every state has its own rules on exactly which types of professionals are involved in the evaluation, but there need to be professionals that can evaluate academic, behavioral, and functional skills. Thì mỗi tiểu bang thì họ có những cái nguyên tắc cũng như là những cái người về quy định của những cái người chuyên môn tham gia cái việc đánh giá cho các em, thì cái nguyên tắc đó mỗi cái tiểu bang nó khác nhau. Nhưng cái điều quan trọng tất cả mọi cái trong các cuộc đánh giá đều phải có là về vấn đề kiến thức, hành vi và cũng như là chức năng. And if the child is determined eligible, then the IEP has to be developed that addresses all of the identified needs, whether they are academic, behavioral, or functional. Nếu như một trẻ em thành viên nào đó mà được xác định là đủ điều kiện để có được cái chương trình giáo dục đặc biệt, thì tất nhiên một cái chương trình giáo dục cá nhân phải cần được thiết lập và đề cập giống như là hoặc là được thảo luận tất cả những cái nhu cầu cần thiết của các em trong những cái lĩnh vực chẳng hạn như là kiến thức, hành vi và chức năng. We have a really quick question, a follow up with the previous question is, how often can this comprehensive evaluation be done in Massachusetts? Và có câu hỏi kế tiếp là cái bảng đánh giá toàn diện này có thể được thực hiện bao nhiêu lần trong những năm học của bé? Thank you. So, under the federal law, something is called a triennial evaluation has to be done every 3 years. So at least every 3 years, a comprehensive evaluation should be done. Theo bộ luật của liên bang á, về chương trình giáo dục đặc biệt á, thì cái đánh giá toàn diện này phải được lặp lại
sau mỗi lần 3 năm. But a comprehensive evaluation should also be done more frequently than every 3 years if something happens that shows that the child's needs have significantly changed. Nhưng cái đánh giá toàn diện này có thể được thực hiện là không phải nhất thiết phải theo là 3 năm nếu như một thành viên hoặc là một trẻ em nào đó đã có cái sự thay đổi đáng kể trong cái vấn đề giống như là liên quan tới các mặt của các cuộc sống của các em, thì cái đánh giá toàn diện này có thể thực hiện, không phải nhất thiết phải theo chu kỳ là 3 năm một lần. And so as parents, when that IEP is being developed and we are partners in developing that IEP, we need to make sure that all of our child's needs, including their social emotional needs, are addressed in the IEP. Thì trong cái quá trình mà thiết lập cái chương trình giáo dục đặc biệt cá nhân cho con em mình á, mà phụ huynh là một thành viên trong cái đội ngũ thiết lập cái chương trình giáo dục đặc biệt cá nhân đó, thì chúng ta phải quan trọng là chúng ta phải bao gồm các mặt cảm xúc xã hội trong đó, của cái sự cần của các con em mình. And if there's anything that shows that our child has any kinds of behaviors, then there should be a functional behavior assessment and a positive behavior support plan developed. Nếu như mà con em có những cái hành vi thì chúng ta cần phải có được một bản đánh giá về chức năng hành vi và đồng thời thiết lập ra một cái chương trình chức năng tích cực để mà hỗ trợ cho những cái hành vi đó. The law also says that children with disabilities should be placed in as much as possible in the regular classroom with their non-disabled peers. That's no matter how young they are, no matter how old they are, because that's part of learning how to get along with others in the real world. Với trong cái tiêu chỉ là giúp cho con em mình là học làm sao để mà hòa nhập với những người thành viên khác trong xã hội, cho dù không có riêng biệt tuổi tác như thế nào, thì Bộ luật liên bang đã đưa ra là mình phải tạo điều kiện cho con em, các trẻ bị khiếm khuyết, bị cần sự hỗ trợ đặc biệt trong giới đặc biệt, học chung với các em bình thường, càng nhiều càng tốt. And it's important to remember that if our children don't develop good social emotional skills and they don't learn how to get along with others, that they could be disciplined, even suspended from school. Một cái điều chúng ta quan trọng nên biết là các em mà ví dụ các em không có những cái kỹ năng về cảm xúc xã hội, các em không có thể hòa nhập với những cái thành viên khác trong xã hội, hoặc là không có thể theo nguyên tắc, thì thường các em phải gặp phải những cái tình trạng giống như là các em bị đuổi học, bị giống như trừng phạt ở trường do các em đã phạm những cái lỗi vi phạm luật. It's so important for us as parents to be very active in this process. And I know that it can be scary and intimidating. Với cương vị là một phụ huynh, chúng ta còn phải tích cực tham gia vào trong cái quá trình đó. Đôi khi tôi cũng hiểu thì trong những cái lúc mà mình tham gia như vậy có thể làm phụ huynh mình e ngại, lo sợ. I'm an attorney, but I still remember the first note that got sent home from school with my 5-year-old.
and how scared and intimidated I felt. Cho dù là một cái cương vị luật sư, tôi vẫn còn nhớ là tôi sợ như thế nào khi mà tôi nhận được một cái lá thơ về vấn đề đứa con của tôi ở trường học. Thì lúc đó cháu con tôi chỉ có 5 tuổi. But I know that my being involved meant better services and outcomes for my son, who's now 45. Nhưng mà tôi biết là giống như nếu như tôi tham gia vào những cái việc mà hỗ trợ chỉ dạy con em đó, thì nó sẽ làm ảnh hưởng tới cái kết quả như thế nào. Bây giờ con tôi nó đã 45 tuổi. In addition to the Individuals with Disabilities Education Act, there are also anti-discrimination laws, the Americans with Disabilities Act and Section 504. Về vấn đề pháp lý đối với các trẻ em mà bị khuyết tật á, thì có một trong những cái phần về bộ luật 504 á, thì có một cái điều mà người ta đề cập ở đây, bộ luật nói là không được phân biệt đối xử bởi đối xử mà giống như kỳ thị với các trẻ em bị khuyết tật là bằng những cái cơ sở công cộng như trung tâm chăm sóc sức khỏe chẳng hạn như vậy. And these laws prohibit discrimination on the basis of disability by public accommodations like child care or after school care. Can you repeat the first part, Diana? These laws prohibit discrimination on the basis of disability by what's called public accommodations like child care or after school care. Những cái bộ luật này họ cấm là can you hold on one second? So I was distracted by my phone ring. Can you repeat one more? So it says that there can be no discrimination against people with disabilities. Yes. In places like a child care center or an after school program. Okay. So tại vì là bộ luật này họ nói là bộ luật có nói là không có được mình kỳ thị với các trẻ em bị khuyết tật, cho dù đó là giống như là một cái nơi chăm sóc trẻ em, giữ trẻ, hoặc là những cái chương trình mà sau giờ các buổi học của các em ở trường. And it means that those places have to make reasonable accommodations so that your child with a disability can participate. Thì những cái bộ luật họ yêu cầu là những cái nơi giống như trường học hay nhà giữ trẻ chẳng hạn, thì phải cung cấp những cái sự hỗ trợ thích hợp để cho các em có thể tham gia cũng giống như hoạt động ở đó giống như các thành viên khác trong xã hội. So actually, before we get to resources, let's just see if there are any questions about what we talked about in the webinar, and then I'll just share some resources with you. Thì trước hết để tôi có thể chia sẻ những cái nguồn thông tin về vấn đề chủ đề mà mình bàn thảo ngày hôm nay á, thì không biết là các quý vị phụ huynh có bất cứ câu hỏi gì không? There is one curious question about you, Diana. The question is, how did you become an attorney or a lawyer? Is it after your child diagnosis or before that? Và câu hỏi này chỉ riêng cho cô Diana, là muốn hỏi cô là trở thành luật sư về giáo dục đặc biệt, chương trình giáo dục đặc biệt như vậy, trước khi con mình được chẩn đoán hay là sau khi con mình được chẩn đoán? Thank you.
I was a lawyer. I was a civil rights lawyer. And I became a civil rights lawyer because I was an activist. As a child, my mother was active in trying to make the world a better place. But I got into this field because of my son. Thì hồi xưa trước khi mà tôi có gia đình có con á, khi tôi còn trẻ, tôi trở thành có ý định là trở thành luật sư, là tại vì bố mẹ tôi là cái thành viên về đấu tranh nhân quyền. Chúng tôi muốn thay đổi cái xã hội giống như cái môi trường xã hội nó tốt hơn, trong cái cuộc sống, cái thế giới mà chúng ta sống bây giờ nó tốt hơn. Nhưng khi mà tôi có con á, thì nó đã tác động cho tôi trở thành một cái luật sư trong chuyên môn ở cái lĩnh vực về vấn đề giáo dục đặc biệt cũng như những các trẻ em khiếm khuyết. So there's some resources here, including resources about the pyramid model, and that's the training that will be happening next week, which I think will be very interesting to you. The Collaborative for Academic, Social, and Emotional Learning is also a wonderful website. Unfortunately, they don't have materials in Vietnamese, but you can use the automatic translation. It's not that good, but you probably can get some good information out of that. Dưới đây á, là một cái vài thông tin rất là hữu dụng về trong về vấn đề mình giúp hỗ trợ giúp con em mình phát triển về cảm xúc xã hội. Đáng tiếc là những cái tài liệu thông tin ở trong những cái website, cái trang mạng này họ không có dịch sang cái tiếng Việt. And that is it for my presentation tonight. And I thank you very much for your participation, and I hope that you found it informative. I will share the resources that I mentioned, so those should go out to you. And I encourage you to continue to participate and register and keep learning how to help your child with a disability. Thank you so much. Thank you, Diana. Thưa quý vị, thì cũng giống như đây là bữa thảo luận bên đây kết thúc, thì hy vọng là tất cả những thông tin mà chia sẻ cũng giống như đấy để có thể hữu dụng giúp cho các quý vị phụ huynh trong cái việc hỗ trợ dạy dỗ cho con em mình phát triển trong cái việc về cái mặt cảm xúc xã hội. And I'll turn it back over to you. And say good night. Thanks so much, Diana. I just want to say, please accept our sincere appreciation for the outstanding presentation that you made to the Vontaja Mavic. It's our first class. It's wonderful. And thank you so much for sharing your time and experience with us. And we're looking forward to see you again in the future, maybe probably next Thursday, next class. Good night, everyone. Thank you so much, Diana and Janine. Bye. Good night, we talk soon. Và lớp hôm nay mình đã được kết thúc. Xin chân thành cảm ơn anh chị đã dành thời gian quý báu của mình.